Sài Gòn, ngày, tháng, năm. Tôi của quá khứ gửi tôi ở hiện tại. Sài Gòn vẫn cứ dội dã đúng không? Còn tôi vẫn là tôi chứ. Nếu đã thay đổi, xin hãy chiêm nghiệm lại những điều tôi đã viết. Tôi đã vô tình bỏ lại ai chưa? Dừng lại nhé. Thành công ở hiện tại đừng bảo là do bản thân mình cố gắng, vì nó còn có sự góp sức của những người mà trong lúc chạy vội tôi đã bỏ quên. Giúp tôi tìm lại họ và tiếp tục đi cùng họ, để tôi ở tương lai chẳng phải hối hận nhiều. Một ngày nào đó những giọt nước mắt của anh sẽ bay lên tận trời xanh, rồi sẽ hóa cơn mưa bên em. Sẽ là lúc mà em hiểu thấu, thấu tâm hồn anh, thấu những nỗi đau mà anh giấu chôn trong lòng. Tình ơi,